còn mua trăm nhiêu cái dầu mà thay nữa. Giật bài đây. Sao mở nhạc đi. Bán chai nè bé nó buôn bán buôn buôn. Chăm ơn, cho bôi mẹ chăm ơn. Rồi lúc con bên con bên xây.
tia mượn pram
tâm phi áo không biết thôi mà muối nó tại nhẹ oi qua đó mặc bông hoặc bông hay con đấy nó bắt bay buôn à? Chăm phu mong mong pì